Chào mọi người quay lại với kênh Thỏ đi thôi. Ở tập trước Thỏ đã review chuyến tàu Sapsan để đến với Saint Petersburg. Sau đó thì chúng ta đã ghé đến nhà thờ Thánh Isaac và cùng tham quan cung điện mùa đông cũng như là bảo tàng Hermitage. Thì mời mọi người cùng Thỏ tiếp tục hành trình 23 ngày khám phá nước Nga cũng như là cố đô Saint Petersburg trong tập này nhé. Thì như tập trước mình có đề cập về cái tình hình sức khỏe của mình hiện không có được tốt. Và tối hôm qua thì mình đã bị sốt rất là cao, lên đến 40 độ và bị mê sảng. Nên là bạn mình đã phải gọi điện thoại về Việt Nam cho phía bên công ty bảo hiểm để được hỗ trợ tư vấn bác sĩ cũng như là hướng dẫn đi khám bệnh ở bên Nga như thế nào. Thì đây cũng là một cái vấn đề lưu ý cho bạn nào mà đi du lịch dài ngày thì các bạn nên mua bảo hiểm du lịch. Lúc đầu thì mình cũng cân nhắc rất là kỹ, cũng thấy hơi tiếc vì nghĩ là mình đâu có dùng tới đâu mua làm chi, mà không ngờ là đến lúc xảy ra lại thấy nó hữu ích. Và vì Nga đang trong giai đoạn cấm vận nên là hầu hết các công ty bảo hiểm đều từ chối bán nếu mà bạn đi Nga. Nên là chỉ có 1 đến 2 công ty bảo hiểm chấp nhận bán bảo hiểm du lịch cho mình thôi. Nên là bạn nào có nhu cầu tham khảo thì các bạn cứ comment nha. Chứ mình nói ở đây thì mọi người lại tưởng là mình quảng cáo, khổ lắm. Thì tối đó bạn mình đã gọi điện thoại về phía công ty bảo hiểm thì có bác sĩ trực thăm khám 24/7 luôn. Thì sau khi mà hỏi các triệu chứng của mình như thế nào thì bên công ty bảo hiểm đã tìm với cái bệnh viện gần nhất và đánh giá tốt, gửi cho mình tham khảo cũng như là hướng dẫn các giấy tờ nào mà mình cần phải đem về để làm thủ tục bồi thường. Các bạn có thể đi đến các bệnh viện mà bên công ty bảo hiểm họ gợi ý hoặc là các bệnh viện khác tùy ý của mình thôi. Đây là chuỗi các bệnh viện phòng khám Messi. Khi vào khám thì họ sẽ cho các bạn đọc và ký một cái hợp đồng khám bệnh, toàn là bằng tiếng Nga thôi. Mà giờ muốn khám thì cũng phải ký thôi chứ bây giờ biết cái chữ nào đâu. Sau đó thì cũng giống như Việt Nam thì mình sẽ đi đóng tiền khám bệnh trước, rồi các chi phí khác thì tính sau. Chi phí mà một lần khám bệnh là 4.000 rúp, tương đương là khoảng 1,4 triệu tiền Việt Họ sẽ ghi số phòng, giờ vào khám và mình ngồi đợi ở bên ngoài phòng khám để đến lượt mình. Thì mình đã rất là may mắn khi mình gặp một tiến sĩ bác sĩ đa khoa rất là có tâm. Bác sĩ khám lâm sàng rất là kỹ luôn. Bác khám hô hấp nè, tim phổi, cả thận nữa. Bác giao tiếp với mình là bằng tiếng Anh và ngôn ngữ hình thể. Có những từ chuyên ngành bác sợ là mình sẽ không có hiểu nên là bác đã sử dụng phần mềm dịch luôn. Sau khi mà khám cho mình thì bác đã đưa ra cái chỉ định là theo như bác thì cái tình hình có vẻ không nghiêm trọng lắm khi mà khám lâm sàng bên ngoài, nên là bác đưa ra 2 cái lựa chọn. Một là truyền 3 ca dịch, và bác bảo đảm là sau khi truyền 3 ca dịch xong là mình khỏe re, không hề có bệnh gì trong vòng 24 tiếng. Sau đó thì tùy cái sức đề kháng mà bệnh sẽ thuyên giảm. Còn lựa chọn thứ hai là đi chụp X-quang, xét nghiệm máu và cả truyền dịch để biết được là chắc chắn bệnh gì. Thì mình đã chọn là làm hết tất cả theo chỉ định của bác sĩ. Cũng giống như ở Việt Nam là các bạn phải đến từng phòng để thăm khám và đóng tiền. Thì cái việc đó là bác thấy mình khó khăn về ngôn ngữ nên là bác đã chủ động nhờ cái cô trợ lý là dắt mình đi hết tất cả các khâu luôn. Họ chia ra là bạn mình sẽ đi đóng tiền, còn mình thì sẽ đi theo cái cô ấy để làm các bước X-quang, lấy máu, truyền dịch. Và sau khi làm tất cả các bước thì bác sĩ kết luận là mình bị nhiễm trùng đường hô hấp do cảm lạnh thôi, nên là bác cho thuốc và cũng hỗ trợ các giấy tờ theo như là bên bảo hiểm họ yêu cầu. Tổng chi phí bao gồm cả tiền thuốc của mình là 14.400 rúp, tương đương là khoảng 5 triệu tiền Việt. Chi phí bảo hiểm mà mình mua lúc đầu là tầm khoảng 600.000. Và vì cái tài liệu này là hoàn toàn bằng tiếng Nga nên là khi về mình sẽ phải tốn thêm cái tiền dịch thuật công chứng là tầm khoảng 1 triệu nữa. Và bảo hiểm họ chi trả lại toàn bộ cái chi phí khám bệnh là 5 triệu cho mình. Họ sẽ lấy theo cái tỷ giá bán ra của ngân hàng tại cái ngày mà khám bệnh. Tổng mà chi phí mình phải bỏ ra cho cái đợt khám chữa bệnh tại Nga lần này là chỉ tầm khoảng 1,6 triệu, bao gồm là tiền mua bảo hiểm ban đầu và tiền dịch thuật công chứng. Thì tới bây giờ mình mới thấy cái việc là mua bảo hiểm du lịch rất là đúng đắn. Và sau khi truyền 3 ca dịch như bác sĩ nói thì đúng thật là mình khỏe re luôn, như chưa hề có bệnh nào luôn. Bạn mình còn tưởng là mình giả bệnh nữa. Khám bệnh thì cũng đã hết 1 ngày rồi.
May mà lúc mà mình làm lịch trình á, thì luôn có để trống 1 ngày, nên là các bạn lưu ý là về cái lịch trình du lịch nha. Khỏe rồi thì chiều nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người chuỗi nhà hàng nổi tiếng ở Moscow cũng như là ở Saint Petersburg cũng có chi nhánh luôn. Mình khá là tâm đắc với chuỗi nhà hàng này. Đây là chuỗi nhà hàng đồng giá beef steak. Các phần beef steak sẽ đồng giá 700 rup, còn các món ăn kèm khác như là salad hay là khoai tây chiên, mì ý, burger sẽ đồng giá là 400 rup vào buổi tối và 350 rup vào buổi trưa. Miếng bò ở đây thì được nêm nếm rất là đơn giản nhưng lại có một cái vị đặc trưng của quán và khá là ngon. Khi về Việt Nam rồi mình vẫn lưu luyến cái vị ở đây luôn á. Nhìn khẩu phần thì có vẻ là ít nhưng mà ăn thật sự rất là no. Mọi người có đến Nga thì nhất định phải ghé cái chuỗi nhà hàng này ăn thử nha, sẽ không có làm các bạn thất vọng đâu. Ăn trưa xong thì mình sẽ về khách sạn nghỉ ngơi để khỏe hẳn chuẩn bị cho hành trình ngày mai. Chào ngày mới mọi người, hôm nay mình đã khỏe hẳn và có thể dắt mọi người khám phá tiếp Saint Petersburg. Điểm đến ngày hôm nay sẽ là cung điện mùa thu. Đó là một cái tên mà người Việt Nam mình hay gọi thôi, vì ở đó mùa thu rất là đẹp. Nhưng mà tên đúng là cung điện Catherine. Cung điện này nằm ở thị trấn Pushkin, cách thành phố Saint Petersburg 30 cây về phía nam. Mình đang đi trên tram là tàu điện mặt đất. Để đến đó thì xảy ra một cái tình huống là bác tài xế nói lớn một cái gì đó mình cũng không hiểu. Sau đó thì mình thấy tất cả mọi người đều đồng loạt xuống tàu, mặc dù là chưa có đến trạm mình cần đến và ai cũng phải xuống nên mình cũng xuống theo. Mà đến tận bây giờ mình vẫn không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Bạn nào mà có ở Nga hay là biết tình huống này như thế nào thì mọi người comment cho mình biết với nha. Mình bắt một chuyến bus mới sẵn quay cho mọi người cách quẹt thẻ khi mà lên các phương tiện công cộng ở Nga. Mọi người lưu ý là khi lên á, sẽ đặt cái thẻ vào cái máy này. Đến khi nào mà nó hiện cái mũi tên xanh thì mới được tính nha. Sẽ có lúc máy nó sẽ báo lỗi không có được, nên là mọi người phải quẹt lại, quẹt đến khi nào mà báo xanh được thì mới được nha. Nhiều bạn không có để ý á, cứ nghĩ là để cái thẻ lên nghĩ là xong rồi, nhưng mà máy lại không có nhận cái thẻ đó. Trên tàu thì sẽ có những cái cô chú nhân viên soát vé, thì họ sẽ thường kiểm tra bạn là đã quẹt cái thẻ chưa. Và nếu như là họ phát hiện là bạn chưa có quẹt thẻ thì lúc này cô chú sẽ phạt rất là nặng, nên các bạn lưu ý nha. Trưa nay thì Thỏ sẽ tranh thủ ăn tại một quán Stolova địa phương. Quán này thì mình thấy không có tên, trên đường đi vào cung điện. Ăn cũng rất ngon và rất no nha. Phần ăn của mình hôm nay chỉ hết 1.100 rup. Ăn trưa xong rồi thì mình sẽ mua vé để vào cung điện Catherine. Giá vé tham quan cung điện Catherine sẽ mắc hơn rất nhiều so với cung điện mùa đông. Giá sẽ là 2.200 rup, gần là 800.000 tiền Việt. Và họ sẽ giới hạn cái số lượng người tham quan trong một khung giờ, nên là vé của mình sẽ là khung giờ tiếp theo. Trong lúc đợi đến giờ được vào tham quan thì mình đi dạo bên ngoài cung điện. Ở đây có các gian hàng bán quà lưu niệm, giá cũng khá là chát nha, nên là mọi người nhớ trả giá nha. Bên ngoài cung điện sẽ là công viên Catherine, mình sẽ tham quan sau. Cung điện Catherine nổi bật với mặt tiền được sơn màu xanh, ngọc lam và trắng, điểm xuyến bằng vô số các cột trụ, phù điêu trang trí cầu kỳ và các chi tiết được mạ vàng chói lọi. Ban đầu thì nơi đây chỉ là một cái trang trại nhỏ của Thụy Điển, thì năm 1710 Peter Đại Đế đã giành lại nó và tặng cho người vợ yêu dấu của mình là Catherine I. Lúc đầu ở đây chỉ có một cái dinh thự đá 2 tầng khá là khiêm tốn. Phải đến đời con gái của họ là nữ hoàng Elizabeth, cung điện mới được lột xác. Elizabeth là một người yêu thích sự xa hoa tột độ. Bà đã thuê kiến trúc sư thiên tài người Ý, người mà đã thiết kế cung điện mùa đông, đập bỏ dinh thự cũ và xây lại toàn bộ theo phong cách Baroque của Nga. Hơn 100 kg vàng nguyên chất đã được sử dụng để mạ các bức tượng và hoa văn đắp nổi trên mặt tiền và mái nhà. Và đến cuối thế kỷ 18, đến đời Catherine Đại Đế lên ngôi, bà thấy là phong cách Baroque của Elizabeth quá là rườm rà và kém sang, nên bà đã mời một kiến trúc sư người Scotland đến để thiết kế lại một số căn phòng theo phong cách tân cổ điển, trang nhã, tinh tế và sử dụng nhiều cái gam màu pastel hơn. Khi vào đây thì mọi người sẽ phải bọc giày để bảo vệ cái sàn gỗ ở đây.
Nốt trầm bi tráng nhất của cung điện là vào năm 1941, quân đội Đức Quốc xã đã chiếm đóng khu vực này. Khi mà rút lui thì họ đã cướp bóc mọi thứ có thể tháo rời và phóng hỏa đốt trụi cung điện. Cung điện Catherine bạn thấy ngày hôm nay là kết quả của một nỗ lực phục dựng phi thường kéo dài hàng thập kỷ của nghệ nhân Nga, ráp nối lại từng mảnh vỡ dựa trên các bức ảnh đen trắng và bản vẽ cũ. Các bức tường ở cầu thang lớn dẫn vào cung điện được trang trí bằng các họa tiết thạch cao, treo những chiếc bình và đĩa trang trí bằng sứ Trung Quốc và Nhật Bản từ thế kỷ 18 và 19. Đây là đại sảnh ánh sáng với diện tích hơn 800 m², nó không có một cái cột trống nào ở giữa phòng. Ánh sáng tràn ngập từ hai hàng cửa sổ khổng lồ đối diện nhau. Kiến trúc sư đã đặt những tấm gương lớn xen kẽ giữa các cửa sổ. Sự phản chiếu ánh sáng giữa kính và gương kết hợp với hàng vạn họa tiết dát vàng đắp nổi trên tường tạo ra cái cảm giác là căn phòng rộng lớn đến vô tận. Bức bích họa trên trần nhà có diện tích bằng toàn bộ trần, vẽ cảnh khải hoàn của nước Nga. Đại sảnh được dùng cho các buổi đón tiếp và lễ kỷ niệm chính thức, các bữa tiệc vũ hội và các buổi hóa trang. Vừa bước qua đại sảnh ánh sáng thì chúng ta sẽ đến 3 phòng tiền sảnh hay còn gọi là phòng chờ với kiến trúc thiết kế tương đương giống nhau. Những căn phòng này được đặt tên như vậy vì chúng hướng ra đại sảnh và dùng cho các vị khách, quan chức chờ đợi trước khi mà được diện kiến nữ hoàng hoặc là trước khi nữ hoàng xuất hiện trước công chúng. Bên trong các phòng chờ sẽ có các lò sưởi được ốp gạch men trắng vẽ họa tiết xanh cobalt được nhập khẩu từ Hà Lan. Các bạn để ý kỹ thì sẽ thấy mỗi cái viên gạch là một cái bức tranh nhỏ riêng biệt. Chúng tái hiện lại phong cách nông thôn, cách tích truyện cổ tích, hoa lá hoặc những cái cảnh sinh hoạt đời thường. Không có hai viên gạch nào hoàn toàn giống nhau hết, tạo nên một cái cuốn sách tranh khổng lồ trên mặt lò sưởi. Thay vì sử dụng những lò sưởi thấp sát đất như là ở phương Tây thì lò sưởi tại đây thường được xây theo dạng là cột trụ cao vút, có khi là chạm đến tận trần nhà. Vẻ ngoài rất là mỏng manh và tinh tế nhưng mà cấu trúc bên trong của chúng lại rất là khoa học. Gạch men có khả năng hấp thụ nhiệt từ lửa và tỏa nhiệt đều đặn, êm dịu ra khắp căn phòng rộng lớn ngay cả khi mà lửa đã tắt. Điều này sẽ giúp cho không khí trong phòng sẽ luôn ấm áp mà không có bị quá ngột ngạt. Các lò sưởi này sẽ được kết nối với hệ thống ống khói phức tạp chạy ngầm trong tường cung điện, đảm bảo là khói không bao giờ lọt vào những căn phòng ngập tràn lụa là và tranh vẽ quý giá ở đây. Còn đây là sảnh Arabesque, là tác phẩm đầu tiên và quan trọng nhất mà kiến trúc sư người Scotland đã thực hiện cho Catherine Đại Đế vào những năm 1780. Nữ hoàng đã quá mệt mỏi với cái phong cách là vàng ròng. Bà muốn một cái thứ gì đó nhẹ nhàng, mang hơi thở của La Mã cổ đại và sự khai sáng. Căn phòng được đặt tên theo những họa tiết Arabesque, là một cái dạng trang trí bằng những đường nét uốn lượn đan xen giữa hoa lá, chim muông và các hình tượng nhân vật thần thoại. Thay vì là màu vàng chói lọi, căn phòng sử dụng tông màu chủ đạo là xanh bạc hà và trắng kem. Căn phòng này không dùng để khiêu vũ ồn ào, nó là nơi diễn ra các buổi tiếp trang trọng nhưng mang tính chất riêng tư. Đây là nơi mà nữ hoàng tổ chức các buổi tiệc tối cho những vị khách quan trọng nhất. Đây là phòng ăn kỵ sĩ. Kiến trúc sư đã thiết kế căn phòng này với mục đích tạo ra một cái không gian mở rộng hơn nhiều so với diện tích thực tế của nó. Trên các bức tường, những cái tấm gương lớn được đặt đối diện trực tiếp với các cửa sổ. Kỹ thuật này không chỉ giúp cho nhân đôi ánh sáng tự nhiên mà còn tạo ra một cái hiệu ứng thị giác khiến người đứng trong cái phòng này cảm thấy là không gian như kéo dài vô tận. Toàn bộ tường được bao phủ bởi các họa tiết gỗ chạm khắc dát vàng vô cùng là cầu kỳ, từ hình hoa lá, những cái dải ribbon uốn lượn đến các khuôn mặt thiên thần. Sự tương phản giữa lớp vàng chói lọi và màu tường sáng tạo nên một cái không gian vô cùng là vương giả. Căn phòng này không dùng để tổ chức các đại tiệc hàng ngàn người, thay vào đó nó là nơi tổ chức các bữa ăn nhỏ thân mật của giới quý tộc với lại các hiệp sĩ, là nơi nghỉ ngơi, trò chuyện với lại các vị khách trước hoặc sau khi tham gia các buổi khiêu vũ tại đại sảnh ánh sáng ngay bên cạnh. Nhờ cái sự ấm áp từ các lò sưởi gốm sứ ở đây thì căn phòng này là một trong những cái căn phòng dễ chịu nhất của cung điện vào mùa đông.
Nếu như là phòng hiệp sĩ mang cái vẻ ấm cúng và tôn vinh các công thần, thì phòng ăn quốc gia màu trắng này lại là đỉnh cao của sự thanh khiết, trang trọng và là nơi diễn ra những cái buổi tiệc thân mật của gia đình sa hoàng cùng các vị khách quý nhất. Đúng như cái tên gọi, tông màu chủ đạo ở đây là sắc trắng tinh khôi của những cái mảnh tường làm nền cho hệ thống họa tiết dát vàng lộng lẫy. Đây là phòng trụ áp tường đỏ thẫm. Toàn bộ các mảnh tường lớn không phải được sơn mà nó được bọc bằng một cái vải lụa màu đỏ thẫm cực kỳ quý hiếm. Sắc đỏ này tượng trưng cho quyền lực tối thượng và sự nồng cháy của hoàng gia Nga. Điểm nhấn kiến trúc là những cái hàng trụ giả áp sát vào tường, chúng không có tác dụng chịu lực mà hoàn toàn là để trang trí. Các trụ này thì được dát vàng toàn bộ với những họa tiết chạm khắc hình hoa lá uốn lượn. Ở trung tâm căn phòng sẽ có một cái bàn chơi cờ với một bộ cờ vua độc đáo được làm từ Trung Quốc vào thế kỷ 18. Bàn cờ thì được khảm xà cừ, các quân cờ thì được chạm khắc bằng sương. Và đây, trái tim của cung điện Catherine, tâm điểm thu hút bất kỳ ai đến Saint Petersburg, đó chính là căn phòng hổ phách. Nó được mệnh danh là căn phòng đắt nhất thế giới, là kỳ quan thứ 8 của nhân loại. Ít ai biết rằng là phòng hổ phách ban đầu không phải là của nước Nga. Đây là ý tưởng của vua Frederick I của nước Phổ. Thì vào đầu thế kỷ 18, hổ phách được coi là vàng của phương Bắc, cực kỳ quý hiếm và đắt đỏ. Nhà vua muốn tạo ra một cái kiệt tác chưa từng có để phô diễn sự giàu sang tại cung điện ở Berlin. Thì các nghệ nhân bậc thầy đã mất nhiều năm để mài dũa hàng ngàn mảnh hổ phách, ghép chúng thành những cái tấm bảng trang trí tinh xảo. Tuy nhiên là sau khi Frederick I qua đời, công trình này vẫn chưa có hoàn thiện hoàn toàn, và con trai của ông là vua Frederick William I là một người thực dụng, yêu quân đội hơn là yêu nghệ thuật. Và ông thấy là cái phòng hổ phách này là một cái sự lãng phí phù phiếm. Vào năm 1716, khi sa hoàng Peter Đại Đế ghé thăm Berlin, thì ông đã không có giấu nổi cái sự ngưỡng mộ trước vẻ đẹp của những tấm bản hổ phách này. Nhận thấy cơ hội thắt chặt liên minh chính trị chống lại Thụy Điển, thì Frederick William I đã quyết định là tặng toàn bộ phòng hổ phách cho Peter Đại Đế. Phòng hổ phách được đóng thùng và chuyển về Saint Petersburg, nhưng mà suốt đời Peter Đại Đế nó chỉ được cất trong kho hoặc là lắp đặt tạm thời vì ông quá là bận rộn với các cuộc chiến. Khi con gái của Peter Đại Đế là nữ hoàng Elizabeth lên ngôi, bà quyết định là mang những cái tấm hổ phách này về cung điện vào năm 1755 để tạo nên một cái không gian huy hoàng nhất. Nhưng mà căn phòng hổ phách ấy đã bị cướp và mất tích một cách bí ẩn vào Thế chiến thứ hai, khi quân đội phát xít Đức tiến gần đến Leningrad, nay là Saint Petersburg. Thì vào năm 1941, các giám thủ bảo tàng tại cung điện Catherine đã rơi vào cái tình thế tuyệt vọng. Vì hổ phách quá là giòn và dễ vỡ, họ không có dám tháo gỡ các tấm bản tường trong một cái thời gian ngắn, nên là họ đã cố gắng ngụy trang bằng cách là dán cái giấy dán tường đè lên để đánh lừa quân Đức rằng đây không phải là căn phòng hổ phách, đây chỉ là một cái căn phòng bình thường thôi. Nhưng mà quân Đức thì không hề bị lừa. Các chuyên gia nghệ thuật của Đức Quốc xã đã nhận ra báu vật ngay lập tức. Chỉ trong vòng 36 tiếng, họ đã tháo dỡ toàn bộ 6 tấn hổ phách, đóng vào 27 thùng gỗ lớn và chuyển về lâu đài của họ. Vào năm 1945, khi quân đội Liên Xô phản công và bao vây, thì lâu đài đã bị trúng bom và bốc cháy dữ dội. Kể từ đó thì 27 thùng hổ phách biến mất không có dấu vết. Có người nói thì chúng bị cháy rụi, có người lại tin là chúng được giấu trong các hầm mỏ sâu dưới lòng đất, hoặc đã bị đánh chìm cùng một con tàu trên biển Baltic. Thì suốt hàng chục năm sau chiến tranh, các cuộc tìm kiếm quy mô lớn của cả chính phủ Liên Xô và cả các thợ săn kho báu quốc tế đều đi vào ngõ cụt. Để đưa cung điện trở lại vẻ huy hoàng xưa, thì chính phủ Nga đã đưa ra một cái quyết định táo bạo vào năm 1979 là làm lại từ đầu. Căn phòng hiện nay là một bản phục dựng cực
kỳ công kéo dài hơn 24 năm từ năm 1979 đến năm 2003 với cái kinh phí công bố tại cái thời điểm đó là 12 triệu USD, tương đương là 25 triệu USD thời giá hiện nay là khoảng 650 tỷ Việt Nam đồng cho một căn phòng. Thì người Nga đã khai thác hơn 6 tấn hổ phách từ các mỏ của vùng Kaliningrad, nơi có trữ lượng hổ phách lớn nhất thế giới. Hổ phách mới thường có màu sáng. Các nghệ nhân đã phải dùng những cái kỹ thuật nhuộm, nhiệt và hóa học bí truyền để làm giả hổ phách, làm sao cho chúng có được cái sắc thái mật ong và đỏ sẫm giống hệt như hổ phách từ thế kỷ 18. Vì bản gốc đã mất, các nghệ nhân chỉ có thể dựa vào duy nhất một cái bức ảnh màu chụp từ trước chiến tranh và hàng trăm bức ảnh đen trắng để phục dựng từ chi tiết nhỏ xíu. Đây là căn phòng trên thế giới được bao phủ hoàn toàn bằng hổ phách, một cái loại vật liệu hữu cơ quý hiếm vốn có giá trị tăng dần theo thời gian. Các chuyên gia thế giới ước tính là cái căn phòng này có giá trị hơn 500 triệu USD, tương đương là 13.000 tỷ Việt Nam đồng. Việt Nga quyết định chi hàng triệu USD và mất 24 năm để phục dựng căn phòng này, không chỉ để khoe sự giàu có, nó là một cái sự tuyên bố về sự phục hưng văn hóa. Sau khi mà bản gốc bị đánh cắp và mất tích, việc tái tạo lại nó giống hệt 100% là cái cách mà người Nga khẳng định rằng là những gì mà lịch sử tước đoạt, sự kiên trì và nghệ thuật của họ sẽ có thể hồi sinh. Để bảo vệ vàng và hổ phách thì nhiệt độ và độ ẩm trong căn phòng này luôn được kiểm soát cực kỳ gắt gao. Khách tham quan thường không được phép chụp ảnh quay phim có flash vì ánh sáng đèn flash sẽ có thể làm hỏng cấu trúc hóa học của hổ phách theo thời gian. Vừa qua khỏi phòng hổ phách sẽ là sảnh tranh. Điểm độc đáo nhất mà các bạn sẽ thấy ngay khi bước vào là các bức tranh sẽ không có được treo rời rạc. Thay vào đó chúng được ghép sát vào nhau, chỉ cách nhau bởi những cái khung gỗ dát vàng mỏng, tạo thành một bề mặt liên tục bao phủ toàn bộ bức tranh. Cách sắp xếp này biến những cái bức tranh trở thành một cái loại giấy dán tường nghệ thuật khổng lồ. Mục tiêu không phải là để xem kỹ từng bức, mà là để tạo ra một cái hiệu ứng thị giác về sự giàu có và tri thức vô tận của chủ nhân cung điện. Bên trong cái căn phòng này sẽ lưu giữ hơn 130 bức tranh từ thế kỷ 17 và 18, chủ yếu thuộc các trường phái hội họa nổi tiếng. Trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại thì hội trường tranh đã bị cháy rụi, nhưng mà hầu hết các bức tranh đã được sơ tán. 114 trong số 130 bức tranh còn sót lại. Phòng tranh không chỉ là nơi để ngắm nghệ thuật, trong lịch sử đây là nơi tiếp khách ngoại giao. Những vị khách quan trọng sẽ đi qua căn phòng này trước khi mà diễn kiến Sa Hoàng để họ cảm nhận được tầm vóc văn hóa của đế chế. Với trần nhà cao và các bức tường phủ kính tranh gỗ, căn phòng có độ vang âm tuyệt vời, thường được dùng để tổ chức các buổi hòa nhạc nhỏ hoặc là các tiệc tối thân mật của gia đình hoàng gia. Còn đây là phòng ăn nhỏ màu trắng, nơi đây từng là phòng ăn riêng của nữ hoàng Elizabeth, sau đó là Catherine Đại Đế. Căn phòng này chính là phòng ăn màu xanh lá cây. Đây là nơi đánh dấu bước ngoặt từ phong cách Baroque lộng lẫy của nữ hoàng Elizabeth sang phong cách tân cổ điển tinh tế của Catherine Đại Đế. Căn phòng này được xây dựng vào năm 1770, nằm trong khu vực riêng tư của con trai nữ hoàng, sau này là Sa Hoàng Paul I và vợ của ông. Khi tham quan cung điện Catherine, ngoài những căn phòng, người ta còn trưng bày những cái hiện vật về dòng tộc Romanov, một đế chế của đế quốc Nga. Nếu như mà cung điện mùa đông ở tập trước chúng ta tham quan sẽ là cổ máy trưng bày nghệ thuật, hiện vật bảo tàng, thì cung điện Catherine lại là cổ máy thời gian đưa ta trở về cái lịch sử của hoàng gia, hiểu rõ hơn về lối sống của Sa Hoàng, nữ hoàng và một thời vàng son của đế quốc. Và nếu có thời gian ngoài cung điện mùa thu, các bạn hãy dạo bước tại khu vườn bên ngoài. Nếu như các căn phòng dát vàng bên trong mang lại cảm giác choáng ngợp, thì công viên Catherine lại là nơi thiên nhiên được thiết kế để phục vụ sự hưởng thụ của hoàng gia.
Khu vườn này rộng tới hơn 100 hecta, được chia thành hai phần đối lập hoàn toàn về phong cách, đó là khu vườn kiểu Pháp và khu vườn kiểu Anh. Nằm ngay sát mặt tiền phía sau của cung điện, khu vực này còn gọi là vườn Hà Lan, được thiết kế theo phong cách kiểu Pháp. Mọi thứ đều phải đối xứng tuyệt đối, các lùm cây được cắt tỉa thành hình khối hình học sắc sảo, các con đường thẳng tắp và những bức tượng thần thoại Hy Lạp bằng đá cẩm thạch trắng được đặt dọc lối đi. Một tòa nhà màu xanh lam nhỏ xinh nằm giữa khu vườn, đây là nơi nữ hoàng Elizabeth tổ chức các bữa tiệc bí mật. Mình thì lại không có may mắn để vào tham quan tòa nhà này. Càng đi xa về cung điện thì khu vườn càng trở nên phóng khoáng và tự nhiên hơn. Catherine Đại Đế là một người sùng bái phong cách vườn kiểu Anh, vốn tôn trọng những cái đường cong tự nhiên của mặt đất. Vào mùa thu thì tầm tháng 9, tháng 10, lá cây sẽ chuyển sang màu vàng rực và đỏ thẫm. Đây cũng là lúc mà công viên đẹp nhất, đúng với cái tên thường gọi là cung điện mùa thu. Cung điện mùa thu nằm ở ngoài ngoại ô Saint Petersburg, nên là các bạn hãy dành chọn một ngày để có thể khám phá được hết nơi đây. Và rất cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem đến tận đây. Hành trình tiếp theo của mình sẽ khám phá cung điện Peterhof, hay còn gọi là cung điện mùa hè, và ngược dòng thời gian trở về lịch sử ở đảo Thỏ, pháo đài Peter and Paul. Tại đó mình sẽ đến nghĩa trang hoàng gia và vô tù, không phải vô tham quan nhà tù. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, share, đăng ký kênh và để lại một comment bên dưới để tạo động lực cho mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông theo dõi để không bỏ lỡ tập tiếp theo của mình. Thỏ đi thôi. Thỏ đi thôi, dưới trời đông bóng